Sophie Bảo Trân xin kính chào quý vị đến với chương trình Luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Kính thưa quý vị, luật sư Norman J. Homen đã có hơn 30 năm kinh nghiệm với những luật như là chuyên về bồi thường tai nạn lao động, SSI, SSDI, luật hình sự và luật thương tích cá nhân. Và kính thưa quý vị, với kinh nghiệm hơn 30 năm thì luật sư Norman J. Homen đã từng đem đến cho thanh chịu kết quả được bồi thường đạt mức tối đa. Và văn phòng luật sư Norman J. Homen tọa lạc tại 2 địa điểm. Có địa điểm tại quận Cam, Orange County, tại Garden Grove, địa chỉ là 13252 Garden Grove Boulevard, phòng 222. Số phone là 714 930 2357 và có địa điểm tại El Monte, địa chỉ là 11100 Valley Boulevard, số phòng 224, số phone là 626 582 8260. Và đặc biệt là luật sư Norman J. Homen có thông dịch viên Việt Nam. Và ngay tại bây giờ, quý vị có thể gọi vào đài Little Saigon TV tại số phone là 714 893 3264 và luật sư sẽ trả lời trực tiếp cho từng trường hợp. Quý vị có thể đặt những câu hỏi về liên quan đến luật bồi thường tai nạn lao động trong sở làm, luật thương tích cá nhân, SSI, SSDI, luật hình sự và vân vân. Đầu tiên Bảo Trân xin kính chào luật sư Norman J. Homen, một luật sư rất quen với cộng đồng người Việt chúng ta. Hello, how are you doing today? Great. Thank you for the introduction. Thank you. Of course, I said everything that needs to be said. I know, thank you. Now, one thing that stands out for me about your specialties is the workers' comp. Okay, thank you. Can you tell me the basics of workers' comp and what the audience needs to know? Sure. Basically, workers' comp covers almost anything that can happen to you as long as it's caused by or your employment aggravated it. So it could be, you can actually have like heart conditions or lung problems that are caused by your employment if you're under a lot of stress. Also, even people get carpal tunnel, those types of injuries are all work related. So anything you can imagine that's basically been any type of condition, health condition that's been aggravated or caused by your employment, then you can collect compensation for it. Vâng, thưa quý vị, Bảo Trân nói là trong các luật mà luật sư Norman J. Homen chuyên về thì Bảo Trân rất là thắc mắc về luật lao động. Thì Bảo Trân hỏi là có thể nói một chút về căn bản của luật lao động được không? Thì luật sư Norman J. Homen nói là luật lao động là coi như là những thương tích gì, bất cứ cái gì mà đã xảy ra tại sở làm, tại việc làm hay là tại vì việc làm, như là từ đến đau tim hay là bị phổi hay là thương tích vân vân, bất cứ cái gì mà đã xảy ra khi mà mình đang làm việc hay là ở nơi mình làm việc thì đó là vào luật lao động. Well, that's really interesting. Now, I have a question. It's summertime and a lot of students are out of school and they're actually working. Do you also help minors who are working as well? Sure. Workers' comp applies to everybody. Anybody who actually works for anybody, whether they work part-time, full-time, they're 16 years old, working during the summertime, it doesn't matter. As long as you're working for somebody, you're covered under workers' comp insurance, yes. Ok, và Trân thắc mắc là vì bây giờ là mùa hè, có rất là nhiều bạn sinh viên thì bây giờ không có đi học nhưng mà có thể là đi làm. Thì Bảo Trân thắc mắc là luật sư Norman J. Homen có phục vụ cho những người mà dưới tuổi 18 hay không? Thì luật sư Norman J. Homen nói vâng, cái luật lao động thì có thể áp dụng với tất cả mọi người, từ những người dưới 18 tuổi đến người lớn, đến những người mà làm toàn thời gian hoặc là part-time, vân vân. And what about does workers' comp also apply for people who are working as independent contractors or freelance? Yes, it does. Well, it's always a question. Basically, the law basically says if you're an independent contractor and you truly are an independent contractor, workers' compensation is not going to apply to you. But always an issue is whether or not you're truly an independent contractor.
it doesn't matter that you signed a contract or your employer gives you a 1099 at the end of the year. That doesn't in itself make you an independent contractor. What type of work you do, does your employer control the time you go to work, what you do, the quality of your work, that's what determines whether or not you're an employee versus an independent contractor. Vâng, thưa quý vị, bà Trân thắc mắc là với những người nhân viên hợp đồng, không phải là nhân viên trong hãng là những người đó có được qualify cho những cái gì như là workers comp hay không, thì luật sư Norman J. Homen nói là đây là một câu hỏi được đưa ra rất là nhiều, không có thể thành là một cái vấn đề nếu mà người đó là một người independent contractor hay là có một cái 1099 hay gì đó, thì tất cả là tùy theo là cái công việc mình làm gì, mình ở đó bao lâu và người mà sếp của mình nói mình làm gì, vân vân. What I used to get a lot of is the truck drivers and manicurists and hairdressers. Those cases used to come in all the time. Not so much anymore. I think everybody got the point that you're going to be an employee, but I used to have a lot of cases where manicurists would be considered independent contractors. Ok, và những ví dụ thì luật sư Norman J. Homen đưa ra thì có rất là nhiều người hỏi là còn những người mà lái xe truck, lái xe tải thì sao? Và những người thợ làm nail, làm tóc, vân vân, thì cuối cùng thì tất cả những người này đều là nhân viên và ở đó và có thể có áp dụng được cái luật lao động được. That's really interesting. Now, let's focus into the truck driving. Sure. Can you give us a few examples of how this can apply? Sure. Usually what happens is a truck driver will be hired and they'll say, we're going to pay you X amount of dollars, let's say, to drive across the country to New York. And then what happens is obviously something along the way you're going to get an accident and then you're going to be really badly hurt and you can come in and file a workers' compensation claim. Generally speaking, a lot of truck drivers, they're made to sign these crazy contracts that basically say they're independent contractors. Sometimes they make them pay their own workers' comp insurance out of their check. That doesn't make them an independent contractor. What makes them usually an independent contractor is that they own their own truck. Generally speaking, if you own your own truck, you're in business for yourself and you are an independent contractor. But if you don't, then you're usually going to be considered an employee no matter what type of contract they made you sign or what you agreed to. Ok, vâng, và trước khi Bảo Trân thông dịch cho luật sư Norman J. Homen thì Bảo Trân cũng muốn nhắc cho mọi người ở nhà là quý vị có thể gọi vào số 714-893-3264 để tự đặt những cái câu hỏi và ông luật sư Norman J. Homen sẽ trực tiếp trả lời cho từng trường hợp. Và kính thưa quý vị, luật sư Norman J. Homen nói là riêng về những người mà lái xe tải, truck drivers, thì họ sẽ có một người công ty nào đó mướn họ và nói là tôi sẽ mướn ông với một số tiền nào đó, và chẳng hạn như là ông phải lái xe tuốt tới New York và nếu mà ông đó thì bị tai nạn gì đó thì có thể là nhiều công ty nói là tại vì ông là nhân viên hợp đồng, không phải là nhân viên của hãng, cho nên là sẽ không có được workers comp. Và có nhiều lúc thì lúc mà họ mới mướn ổng đó thì họ sẽ bắt ký tờ giấy nói là đây ông là nhân viên hợp đồng, nhưng mà thật sự ra là nếu mà cái người đó là nhân viên hợp đồng đúng đó thì là người đó phải có những đồ chuyên môn riêng của họ, như là đối với người truck driver thì họ phải có cái xe tải riêng của họ, họ phải có cái truck riêng của họ, thì cái đó mới là được gọi là independent contractor. Okay. Okay. The other one is always the manicurist. Okay. And the one with the manicurist is, do they rent their station?
That's always a clue whether or not they're an employee versus an independent contractor. It doesn't obviously matter whether or not they sign some agreement about splitting fees or the cost. That doesn't make it you're an independent contractor. It's basically whether or not you are renting your station, and you're legitimately renting your station. You're paying such amount of money for that space, and it doesn't matter if you don't come in that day, then it's you who lose the money, and the owner can't say anything. If that's the situation, you are an independent contractor. Other than that, if you go to work and they tell you what time to show up at work, and they tell you what time you have to leave it during the day, and they get mad at you if you don't do your job correctly, then technically you are an employee, and it doesn't matter what you signed. Ok, vâng thưa quý vị, và nói thêm nói về những người làm thợ nail hay là làm tóc thì nếu mà mình mướn cái chỗ làm của mình và mình cứ làm việc cho dù là mình có một cái hợp đồng để chia tiền hay sao đó, nhưng mà nếu mà mình mướn cái chỗ đó và mình muốn vô mấy giờ mình vô, nếu ngày đó mình không tới thì riêng cá nhân của mình thì mình bị có cái mất mát thôi, thì cái đó mới gọi là điều đó mới gọi là independent contractor, là nhân viên hợp đồng. Còn nếu mà mình có cho dù mình mướn hay là sao đó, nhưng mà cuối ngày nếu mà có người sếp nói mình mấy giờ phải vô, hôm nay được nghỉ hôm kia không được nghỉ đó, thì cái đó không có phải là independent contractor. That's really interesting. Và Bảo Trân cũng muốn nhắc là quý vị có thể gọi vào số 714 893 3264 để đặt những câu hỏi cho luật sư Norman J. Homen. So, about workers' comp, this month, can you tell us, without releasing any specifics, can you tell us a little bit about what types of cases do you get? That's a good question. We handle almost every single thing. We have people with cancer. We have people that... Oh, there's a caller. Okay, great. Okay. Hello, đây là chương trình luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Dạ, xin chào luật sư và chào cô. Dạ, thưa chào cô có tôi hỏi một chút mà không phải về vấn đề di trú, nhưng mà lại hỏi về thí dụ như tôi đi bộ ngoài đường, mà tôi có mang theo thí dụ như keo xịt tóc hoặc là bột để phòng hờ những kẻ mà nó làm hại đến mình, mà chẳng may mình nóng quá mà mình xài hơi nhiều vào mặt người ta và vào mắt hoặc vào mũi thì họ có gọi là tai nạn đi, thì mình có bị làm sao không ạ? Okay, so her question is, if she was to be walking out in the streets and she has like her pepper spray or something that she keeps with her just in case, and if she had accidentally used it like a little bit too much on someone else and it's, you know, turned into like an accident, then is she like liable for any of that? Well, possibly yes. I mean, it just depends on the circumstances. If you just have a passerby and you're waving it around and you spray somebody that's just, you know, that person was completely innocent, yes, you would be liable to that person. If somebody's trying to attack you or you threatened by somebody, then you have the right to use reasonable force in order to stop that person from attacking you. But you do have to, you can't just sit there and use unreasonable amount of force back. You can't just start beating the heck out of somebody just because they touch you. It has to be reasonable upon what the aggression is against you. Okay, thì luật sư Norman J. Homen nói là có thể tùy theo trường hợp. Chẳng hạn như là người đó thì chỉ đi ngang thôi mà cô lại xịt cái pepper spray như vậy mà cái người đó vô tội thì đó là điều là chắc chắn là không được rồi. Nhưng mà nếu mà người đó lại tấn công cô hoặc là hăm dọa cô và cô cần ngăn chặn điều đó thì cô có thể sử dụng được với một cách mà hữu lý. Con có trả lời được câu hỏi của cô chưa? Dạ, cảm ơn cháu rất nhiều. Dạ, cảm ơn cô. Thank you. Thank you. Hello, xin chào. Đây là chương trình luật pháp với luật sư Norman J. Homen.
Hello. Hello, dạ thưa chào. Cô có câu hỏi nào không cô? Cô thì cô muốn hỏi là cô đi làm được hơn 2 năm nữa. Dạ. Mà cô năm nay cô 50 mấy tuổi rồi, nhưng mà cô nhiều khi mình làm việc nó đau nhiều quá đó. Thì ví dụ như mà trường hợp đó mình có được tiền bệnh không? Okay. She said that she has been working for 2 years already, and she's 50 something, and right now she's feeling a lot of pain. Do you think that she can apply for workers' comp? Yes, from her work. Is that what's paying Khi from? mà cô bị đau nhức như vậy thì đó là vì công việc của cô làm hay là không liên quan? Có, mỗi khi mà cô làm thì cái tay nó đau. Làm nhiều cái việc nặng là tay nó đau. She said that every time she works, her hand hurts, like when she does heavy stuff, and her hand hurts. Oh, sure, yeah, definitely. That usually hand injuries like tendinitis or carpal tunnel are normally related and caused by your employment. And sure, you come on in, we can maybe take a look at it and get you to a doctor. Dạ vâng, luật sư Norman J. Homen nói vâng, thường những cái thương tích mà liên quan đến tay và liên quan đến công việc thì có thường xảy ra, và cô có thể đến văn phòng của luật sư Norman J. Homen để biết thêm chi tiết và nói chuyện với ông trực tiếp. Cảm ơn cô. Rồi, cảm ơn cô, em là luật sư. Chào, Dạ. hẹn gặp lại nhé. Yeah, thank you. She said thank you and hope Thank to you. see you soon. Thank you, that'd be great. Thank you. That's wonderful. Now, talking specifically about her case, can you tell us about cases that you have dealt with that is similar to this one? Oh, sure. That's hand injuries like that are very, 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 very common. We have those cases almost weekly, and in my office, carpal tunnel by typing or writing. I've seen carpal tunnel actually in men who used to work. I had a couple from machinist, or they work for the press newspapers, working on the press machines. They would get carpal tunnel syndrome. Tendinitis is also very common too. I see. Vâng, luật sư Norman J. Homen nói là những cái thương tích về tay thì xảy ra rất là thường, và coi như là hàng tuần thì luật sư Norman J. Homen có những người vào văn phòng với những cái bệnh như là xương cổ tay bị nhức, vân vân, và nhất là cũng có những người thân chủ nam cũng bị đau tay vì khi mà kéo máy và vân vân, cho nên là quý vị nếu mà có câu hỏi gì thì quý vị có thể gọi vào văn phòng của luật sư Norman J. Homen, và Bảo Trân cũng xin mời quý vị gọi vào đài tại số 714-893-3264 để cho luật sư Norman J. Homen có thể trả lời những câu hỏi của quý vị trực tiếp. You know, another interesting thing, just to throw this Sure. out, this is a little interesting tidbit of information. You know, a lot of doctors that I see don't warn pregnant women that they can develop carpal tunnel very easily. Because basically their bodies are swollen and then their wrists swell up, and it pushes pressure on the tunnel, the ulnar nerve. That goes, basically carpal tunnel, basically all it is a little tunnel in your wrist where your ulnar nerve comes through. And that swells up and it pushes pressure on the nerve. And when you're pregnant, you're swelling anyway. And then so when you're keying or typing, you'll develop carpal tunnel. Hopefully it'll go away after you're pregnant, but a lot of times it doesn't. And so you have to be very, very careful if you're pregnant, working with your hands or doing typing or writing. Ok. Vâng, thưa quý vị, luật sư Norman J. Homen cũng muốn thêm vào là có rất là nhiều bác sĩ không có nói cho những người phụ nữ mà đang mang thai là có thể là carpal tunnel là cổ xương của mình, cổ tay của mình nó dễ bị nhức, tại vì coi như là cái người của mình nó cũng hơi bị sưng lên, cho nên là điều này có thể xảy ra rất là nhiều, nhất là với những người phụ nữ mà đang làm việc hay là ngồi máy tính lâu. Thì có thể gây ra những cái thương tích như vậy. That's cool. So, can you tell me a little bit more about
the others cases that you have? Sure. I actually just I have an interesting case. I just like talking about Yeah, stuff that I like hearing about it. Because everybody falls down, hurts their hand, or like that. The other interesting case I just got done handling a couple of weeks ago was that the employer. Oh, we'll take the case. Okay, yeah. Hello, đây là chương trình luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Chào luật sư, chào em. Cô có cái vấn đề như này đó, cô đi làm được 6 năm rồi. Dạ. Mà cô bị hãng nói là nó ít việc, nó lay off cô. Trong khi đó có những người họ vô sau cô, họ làm mới có 2 năm mà họ còn ở lại làm. Như vậy là đúng hay sai em? Xin lỗi, cô nói to hơn cho con nghe được không cô? Cô đi làm được 6 năm rồi. Dạ. Mà mới Tết này á, Dạ. cái hãng nó nói là nó ít việc, nó bớt người. Trong khi đó thì có những người họ vô sau cô, họ làm mới có 2 năm, 2-3 năm mà họ còn ở lại làm. Dạ. Hãng trong nghĩ như vậy là đúng hay sai không? Khi mức lương cô với họ cũng bằng nhau. Dạ. Và công việc của cô làm thì cô biết được nhiều việc hơn, làm được nhiều việc hơn họ. Okay. Her question is that she's been working at her company for 6 years, and this Lunar New Year she was let go. And while at the same time, even though the company said that they have to downsize, but they kept other employees who were there like only for 2 years. They have the same wage, except for she has more experience. So is this legal? You know, I do workers' comp. People who actually get hurt at work, I don't do employment law. So my first thing is to tell you should go always talk to an employment law attorney and discuss it with them. Generally speaking, though, the employer has a right to downsize, and sometimes they will pick the highest paid employee to cut costs, because the whole idea is they're cutting costs. I don't know how old she is. A lot of times, though, you can couch that in with age discrimination. So if I think the age rule is 55 years old, if she's over 55 years old, you can argue that's age discrimination. And I've seen people, I mean, I definitely know attorneys who won those type of cases where, because those employees have been around the longest, they have more experience, they're usually paid the highest. That might be a way that an employment law attorney can approach it. Ok, vâng thưa cô, luật sư Norman J. Homen nói là luật sư là chuyên về thương tích cá nhân khi mà đang ở sở làm. Nhưng mà đây là một cái câu hỏi cho một luật sư chuyên về lao động, những người mà làm việc nhân viên. Luật nhân viên thì này là tốt hơn để hỏi người đó. Và có thể là luật sư nói là không biết là cô mấy tuổi, nhưng mà cô có thể là cộng điều đó vô cái đơn kiện này, như là có kỳ thị về tuổi tác vân vân. Cho nên là có thể là cô nên hỏi một luật sư gọi là employment attorney. Yeah, thank you. Cảm ơn em, cảm ơn luật sư. Yeah, thank you. Thank you. Now I have a question. So if you are at your place of employment, let's say like at a nail store, and you slip and fall, and you're an employee there, then that's considered workers' comp. Yes. But what if that area was caused by like a client, then would that still be workers' comp? Yes. Like if they left a purse out in the middle of the floor? Yes. And what's nice about workers' comp is it's strict liability. So it doesn't matter what you were doing or how you got hurt. You can literally trip over your own shoelace and workers' comp and get benefits. So causation is never a problem. Like for an example, let's say it's a reverse. You were an employee, so you're going into that nail salon as a client. They obviously owe you a duty to do care. They owe a duty to care to make sure the premise is safe. But what happens if somebody a client and the employee throws some water on the floor, doesn't quite see it, and the person walks in immediately right after there and slips on that water? Well, the law basically says if the employer didn't have enough time to clean it up, because it happened within seconds, then they're not liable. But in a workers' comp standpoint,
if on the other side, they're an employee, they'd be automatically liable. Oh, ok. Vâng, thưa quý vị, Bảo Trân thắc mắc là cho luật lao động và thương tích lao động thì nếu mà người nhân viên chẳng hạn như là trong một cái trong cái tiệm nail thì người nhân viên đó bị trượt té mà cái nguyên nhân đó là vì người khách như là để một cái bóp ở chính giữa trong phòng hay là đổ nước gì đó thì cái đó là cái nguyên nhân của người khách, thì cái người sếp của tiệm đó có cần trả tiền workers comp hay không? Thì luật sư Norman J. Homen nói là vâng, coi như là luật lao động mà luật thương tích cá nhân tại sở làm của mình thì nó rất là dễ để thắng, cho dù là mình tự hại cho mình hay là mình tự bị trượt té trên cái đôi giày của mình vân vân thì mình cũng được kêu workers comp đó. Ngược lại thì với những cái vụ sự mà thương tích cá nhân như là một người ngoài đang bước vào và ngay lúc đó thì có người nào đổ nước và người nhân viên không có chùi kịp đó, và trong vòng vài giây đó mà cái người đó lại trượt nước lên đó thì có thể tranh cãi được ở trong tòa, tại vì trong vài giây đó thì nếu mà người ta không có lau chùi kịp thì vẫn có thể là coi như là không có cần bồi thường cho những người bị tai nạn. That's pretty interesting. Now, what if they are in the parking lot? Are employers still liable for the parking lot area? Yes, they are. Your employment, as long as you're around in the premises, because you're there for the benefit of your employer, then you would be covered under workers' comp. So obviously, parking your car, getting out of your car, and walking into your employer, you would be covered under workers' comp. Even if you leave for lunch. It doesn't stop, because I had one case years ago where the client left during lunchtime because she didn't want to stay there, even though they had a place for her to eat and they even had a place for her to buy food. She still wanted to leave, and she was walking out the door, and she went down some stairs and she fell and she broke her arm very, very badly. And she was covered under workers' comp because she was around under the premises of it. Oh, wow. Và bà Trân hỏi thắc mắc là trong tiệm thì mình biết là có workers comp rồi, còn lúc mà ra bãi đậu xe thì sao? Luật sư Norman J. Homen nói là vâng, cho dù là mình đang ở trong bãi đậu xe và mình đang tới sở làm hay là mình đi khỏi sở làm, hoặc là cho dù là cái giờ đó là giờ mình đang ăn trưa, mình nghỉ trưa và mình muốn đi chạy xe, muốn đi chỗ nào đó để mua đồ ăn thì cái đó vẫn là được gọi là workers comp, và luật sư Norman J. Homen sẽ giúp cho quý vị từng thân chủ. Quý vị có thể biết thêm về văn phòng của luật sư Norman J. Homen nếu mà quý vị đến 2 địa điểm của luật sư Norman J. Homen, như là điểm tại Garden Grove hoặc là địa điểm tại El Monte. Và Bảo Trân rất là xin lỗi quý vị vì cho dù là bây giờ Bảo Trân thấy là có những người cũng còn muốn gọi vào, nhưng mà thời gian của chương trình có hạn. Nếu quý vị chưa được những câu trả lời của quý vị, những câu hỏi của quý vị được trả lời thì quý vị hãy gọi cho luật sư Norman J. Homen. Một lần nữa cảm ơn luật sư Norman J. Homen. Thank you so much for your time today. Thank you. Thank you. Great to be here. Thank you. Vâng, thưa quý vị, Bảo Trân xin kính chào quý vị và xin hẹn gặp lại quý vị vào mỗi thứ Năm tuần lễ thứ 3 của mỗi tháng với chương trình Luật pháp với luật sư Norman J. Homen.